Hoa Lư được biết đến là kinh đô đầu tiên của nhà nước phong kiến Việt Nam. Năm 968, sau khi dẹp loạn 12 sứ quân thì Đinh Bộ Lĩnh đã lên ngôi và thống nhất đất nước, lập ra triều đại nhà Đinh và trở thành hoàng đế đầu tiên ở Việt Nam sau hơn 1000 năm Bắc thuộc. Tuy nhiên, kinh đô chỉ duy trì vỏn vẹn 42 năm và trải qua 3 triều đại phong kiến, đó là nhà Đinh, Tiền Lê và nhà Lý. Vào năm 1010, vua Lý Thái Tổ đã quyết định rời kinh đô Hoa Lư về Thăng Long, Hà Nội. Khi rời đi thì đức vua đã mang hết tất cả mọi thứ, kể cả cột trụ, chỉ để lại nền móng ở Hoa Lư. Trước mặt cố đô Hoa Lư là núi Mã Yên, có hình dáng giống cái yên ngựa. Trên núi thì có lăng mộ của vua Đinh. Bên trong di tích hiện tại thì thờ vua Đinh Tiên Hoàng. Cách đó khoảng 300 mét thì là đền thờ vua Lê Đại Hành. Bao quanh cố đô Hoa Lư là địa hình sông núi hiểm trở, tiến có thể đánh, lui có thể thủ, rất phù hợp để làm thủ đô thời chiến. Nhưng trong thời bình lại rất khó để phát triển kinh tế. Vào bên trong di tích, mọi người sẽ thấy 2 chiếc long sàng. Vào thế kỷ thứ 10, đây chính là nơi vua ngồi thiết triều, được làm bằng vàng nhưng đã được rời đi theo vua Lý. Do vậy, vị trí này chỉ là một sập được đúc bằng đá xanh nguyên khối, bên trên có khắc hình rồng để thờ. Tiến vào sâu bên trong chính là khu khảo cổ. Tên con phố ở Ninh Bình này là ngày sinh nhật của mình nè. Địa điểm tiếp theo của mình là phố cổ Hoa Lư, được xây dựng ngay tại khuôn viên Hồ Kỳ Lân, cửa ngõ của thành phố Ninh Bình, bên cạnh là chùa Bạc. Phố cổ Hoa Lư được lấy ý tưởng từ văn hóa truyền thống của Đại Việt trong những năm ở thế kỷ thứ 10, tái hiện và phục dựng những nét đẹp của kiến trúc văn hóa khi xưa. Điểm nhấn khi tới phố cổ Hoa Lư chính là tòa tháp Tứ Ân tọa lạc giữa lòng Hồ Kỳ Lân. Khi đi bộ vào sâu bên trong, chúng ta sẽ được chiêm ngưỡng bảo tháp Kỳ Lân Tự, hay còn gọi là chùa Bạc, tọa lạc dưới chân núi Kỳ Lân, cao 27 m với 3 tầng mái, đao cong vút uy nghi. Không gian linh thiêng tôn thờ Đức Phật. Chùa Bạc được chế tác và xây dựng hoàn toàn bằng đá granite đỏ, với lối kiến trúc mang đậm nét văn hóa chùa chiền cổ Việt Nam. Ôi, nhìn trên đỉnh tháp kìa. Wow. Đến với phố cổ Hoa Lư thì được chia thành 2 khu vực. Khu vực giới thiệu sản phẩm và khu ẩm thực. Tại đây có nhiều gian hàng trưng bày các sản phẩm thủ công mỹ nghệ truyền thống của các làng nghề trên địa bàn tỉnh Ninh Bình. Khu ẩm thực thì ngoài những loại bánh truyền thống thì có một nhà hàng rất nổi tiếng ở đây, đó là Pizza Sen. Đúng như tên gọi thì pizza ở đây ngoài topping bình thường sẽ thêm hạt sen nữa. Quán thì nằm ngay khu vực đầu phố cổ, giá cả thì rất là phải chăng. Giữa đường luôn này. Tại phố cổ thì có những quán cho thuê Việt phục áo dài để phục vụ các bạn chụp ảnh. Buổi sáng thì có nhiều hàng quán chưa mở cửa. Đến với phố cổ Hoa Lư, mọi người nên đi vào buổi tối, có đèn lồng lên rất là đẹp. Ngoài các quán trà sữa, cà phê thông thường thì mọi người cũng có thể trải nghiệm ăn kem có hình tháp Tứ Ân. Kem cũng có rất nhiều vị và nhiều loại màu sắc khác nhau. Thì kem là cái hình cái tháp vừa lấy mình vào ấy. Đúng với văn hóa Bắc Bộ thì ở bất cứ con sông, con hồ nào thì đều có một ngôi đình. Ngôi làng ở dưới chân núi Kỳ Lân này thì có đình Kỳ Lân. Đây là nơi thờ các vị sơn thần thổ địa, thành hoàng làng, những bậc tiền nhân đã khai mở vùng đất cổ. Đình Kỳ Lân này cũng nằm trên con phố cổ Hoa Lư. Ở đây không chỉ là chốn linh thiêng để thắp nén tâm hương mỗi ngày rằm mùng 1, nơi đây còn lưu giữ ký ức về các tổ nghề truyền thống của Ninh Bình như đúc đồng, chạm khắc đá, thêu ren, bốc thuốc. Sau khi tham quan đình Kỳ Lân thì mình bắt đầu nghỉ trưa. Còn đây là chả cua đúng rồi. Mình gọi 2 bát bún mọc, nhưng mọc ở đây là mọc miền Trung. Chủ quán gọi đây là bún mọc, nhưng mình nhìn cảm tưởng như là chả cá ấy. Mọc đây là mọc trắng. Ăn xong mình lên leo đỉnh núi Kỳ Lân.
Núi Kỳ Lân cùng với 3 ngọn núi khác, núi Ngọc Mỹ Nhân, núi Non Nước, núi Lớ, được mệnh danh là tứ đại danh sơn của vùng đất Ninh Bình. Sở dĩ có tên là Kỳ Lân vì ngọn núi cao trên 50 mét này có hình đầu con lân nhìn về phía bắc. Sườn núi có chỗ hõm lại tạo hình giống hàm con lân. Vách núi nhấp nhô những cây cổ thụ như si, đa, lộc vừng, thiên tuế cùng các loại hoa dị thảo đua nhau rậm rạp tốt tươi tạo thành bờm của con lân. Trước khi lên chùa Kỳ Lân ở đỉnh núi thì sẽ có một chỗ nghỉ có thể ngắm toàn cảnh thành phố Ninh Bình. Chuông này là nơi du khách có thể thỉnh chuông thắp hương cầu nguyện với niềm tin lòng thành sẽ được cảm ứng. Ngắm cảnh trên núi Kỳ Lân xong thì cùng mình đi xuống núi nhé. Rồi sau đó thì ngắm cảnh toàn bộ phố cổ Hoa Lư về đêm. I'm looking for my ride or die. Somebody who likes danger. Somebody who will steal my nights. Love so bad, call it criminal. Got me good, not myself at all. I don't mind if this means to Mình ăn món bánh cuốn chả viên với bánh rán đường mật, mì tôm, óc ăn với giá và lòng tràng lợn. Tráng miệng có món sữa chua dẻo trân châu với dừa khô. Mình đánh giá món này 9 trên 10 điểm. Mình bị nghiện trân châu. Thực ra món sữa chua dẻo này còn có nhiều vị khác nhau như vị Việt quất, chanh leo, kiwi. Còn đây là món sữa tươi chiên phồng. Món này đánh giá 6 trên 10 điểm.